Don't trust the liquid that you can see through. Nghĩa là đừng có tin tưởng những cái chất lỏng mà các bạn có thể nhìn trong suốt, nhìn xuyên qua được. Thì cocktail cũng vậy đó. Rất triết lý Càng luôn trong suốt thì càng có nhiều cái ẩn dấu ở trong đó. Hi, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại Cởi Mở Happy Hour. Đây là một chiếc podcast chia sẻ về những cái vấn đề xung quanh chủ đề nightlife, nơi mà Minh Trang nè, Dustin nè, Bartender Leo nè sẽ cùng nhau chia sẻ và bóc tách từng tật mọi khía cạnh về văn hóa đi bar, bên cạnh những cái ly cocktail rất là hấp dẫn. Và nếu mà các bạn mong muốn biết được rằng là chúng ta có thể biết thêm nhiều loại cocktail thì đây cũng chính là một cái show mà các bạn nên coi luôn đó nha. Và xin được cảm ơn Bullet đã đồng hành cùng với lại Cởi Mở Happy Hour trong tập ngày hôm nay. Và dĩ nhiên hãy đừng bao giờ chia sẻ nội dung này với những người dưới 18 tuổi nghe. Rồi, ok, chúng ta lại gặp nhau Cởi Mở Happy Hour, đến nay đã là hơn nửa season. Dạ, vậy rồi bây giờ mọi người có thấy em bất đơ chưa ạ? Mọi người, mình có thấy là đến cái tập này thì cả ba nhân vật host của chúng ta là Dustin, là Trang với lại Leo là đã bắt đầu nghĩa là mềm môi, nói dẻo lưỡi hơn, rồi nói chuyện với nhau dễ dàng hơn. Còn những tập trước là cứ phải đợi ít nhất là sau một cái ly cocktail đầu tiên mình mới có thể mở miệng và cởi mở với nhau hơn, đúng không? Yeah. Thì ngày hôm nay sẽ mang đến cho các bạn cái ly đầu tiên với Bullet Bourbon là cái rượu nền. Và cái món cocktail này tên là Paper Plane, máy bay giấy. Đây là một món classic nhưng mà khá là modern, mới sau này thôi. Thì rượu nền là Bullet ha, rồi mình có hai cái loại rượu đắng là Amaro với lại một cái rượu đắng hương cam nữa. Thì cái ly này nó sẽ hơi chua, hơi ngọt nhẹ và cái hậu nó cũng đắng đắng nhẫn nhẫn. Paper Plane là một classic hả anh? Em chưa nghe. Hay là mình sẽ gọi nó là modern classic tại vì nó gần đây, nó mới ra khoảng năm 2007. Ngon quá. Ngon. Hồi nãy thì mọi người đã nói là mình đã thay đổi gì, đã cải thiện gì hơn rồi đúng không? Còn Dustin thì thấy là sau một vài lần quay thì chúng ta đã có thêm nhiều cái buổi ngồi ăn uống với nhau sau khi quay, hoặc là đi Dustin với lại Trang cũng ngồi lại quán. Nó dài hơn là cái buổi đi quay của mình. Thì mình nghĩ đi uống cũng vậy, mình luôn luôn muốn là kiểu đi đâu đó sau khi đi uống thì thường là chọn đi đâu? Ngoài đi ăn thì có đi ngủ nữa mọi người. Đi ngủ là hết rồi. Đi ngủ là ngủ á hả? Đi ngủ. Trước khi ngủ phải ăn. Đúng là trước khi ngủ là sẽ đi ăn. Đi ăn để cho có sức, cái xong rồi đi ngủ. Đi ngủ. Rồi sau đó mới ngủ thiệt. Ok. Dustin là thường ví dụ như đi bar mà tới 12 giờ hay là 2-3 giờ sáng là sẽ đi ăn luôn. Cho nên là đây là bộ trạng mà lúc nào đi cũng đem theo mắt kính đen, tại vì về tới nhà là trời sáng. Anh cũng vậy đó, có rất là nhiều lần là anh đi sự kiện, rồi những cái sự kiện mà về quán cocktail đó thì mình sẽ diện một bộ đồ rất là đẹp, nhưng mà mình sẽ thủ sẵn một cái áo thun để sau khi mình đi uống xong mình đi ăn. Tại vì chuyện uống xong là ăn nó rất bình thường, uống là ẩm, ăn là thực, rồi thì ẩm thực lúc nào cũng đi chung với nhau, vậy là chuyện rất là bình thường. Vậy mọi người, chúng ta sẽ đưa ra một cái lý do tại sao chúng ta lại đi ăn sau khi uống. Lý do riêng của mỗi người thôi. Tại vì em thích ăn ạ. Em rất là thích ăn và không biết tại sao mà mỗi lần đi uống xong thì đi ăn rất là ngon miệng. Anh tưởng em thích ngủ. Thích ngủ. Em thích ăn chứ em không có thích ngủ nếu mọi người nghĩ vậy đó. Thích ăn, em rất thích ăn mọi người, trời ơi thích ăn, đam mê ẩm thực khủng khiếp. Anh thì anh làm cái ngành nightlife này rất là lâu rồi và hình như là nó thành cái thói quen luôn á, là mình sinh hoạt cái giờ trễ hơn mọi người rất nhiều. Mọi người thì ta là ăn tối xong khoảng 8-9 giờ rồi đi ngủ khoảng 10 giờ rồi ngủ thiệt 12 giờ. Còn anh thì cỡ 2-3 giờ anh mới xong việc. Thì lúc đó là bắt đầu ôi trời ơi cồn cào đói bụng. Thì mình sẽ luôn luôn muốn ăn cái gì đó để mình gọi là không có trống trải trong cái tấm lòng của mình, để mình về nhà mình ngủ cho ngon. Với có sức đi ngủ nữa. Với lại mọi người thấy anh rồi, anh rất là tròn trịa chubby thì rất là thích ăn uống. Còn Dustin là thường là vậy nè, cái tâm lý mà sau khi đi uống mà đi ăn á là mình kiểu muốn ở lại với bạn bè lâu hơn, hoặc là muốn ở lại với crush lâu hơn thì đủ đi ăn.
anh đồng ý nha, tại anh thấy cái lúc đi ăn là mình đi ra khỏi cái quán rồi, cái bắt đầu mình có thời gian và cái cũng không có ồn ào, nói chuyện nhiều hơn đúng không, nghiên cứu về đối tượng nhiều hơn đúng không? Đúng rồi. Cho nên cái chuyện ăn á, sau khi uống á, mỗi người một lý do. Nó có thể là chuyện mình cần phải nạp năng lượng, có thể là chuyện mình cần phải bỏ cái gì đó vô bụng để có cái mà nó hấp thụ, hoặc là mình muốn thêm thời gian với mọi người. Vậy chúng ta hãy vào phần đầu tiên, những lời đồn tabu, những lời đồn về chuyện ăn uống sau khi đi uống. Ăn sau khi đi uống. Dạ, ok. Chúng ta đến từ cái lời đồn mà hồi nãy anh Leo mới vừa nói luôn, là mọi người có thấy anh kiểu tròn tròn hay không, thì rất là nhiều người nghĩ rằng cái việc là ăn sau khi đi uống thì sẽ làm cho họ bị tăng cân. Em thấy sao? Em thấy là phụ nữ thì lại quan tâm rất là nhiều vấn đề về cân nặng đúng không? Thì em thấy cái tin đồn này đúng không? Em thì em không đồng ý với cái tin đồn này lắm. Nó quan trọng hơn cái chỗ là cái số lượng, cái tổng lượng calorie trong một ngày mà bạn tiếp nạp nó bao nhiêu và nó sẽ dư ra bao nhiêu, chứ nó không có phải là bạn ăn khuya là bạn sẽ uống, không có. Cho nên là ví dụ như là cả một ngày, ví dụ như là bạn bắt đầu ăn vào lúc khoảng 2 giờ chiều đi, thì chuyện mà 12 giờ đêm bạn ăn một bữa nữa thì nó cũng không phải là vấn đề. Và cái mọi người định nghĩa là khuya là cái thời gian mà theo mọi người là đi theo giờ ánh sáng thôi. Đúng không? Nếp sống bình thường đúng không? Chính xác. Nhưng mà cái khuya của tụi mình ở đây nó là cái khuya gì? Ví dụ như là bạn ăn xong bạn đi ngủ liền, hay là bạn ăn xong, mặc dù là bạn ăn xong lúc 1 giờ sáng nhưng mà mãi tới 4 giờ sáng bạn mới đi ngủ, thì cái câu chuyện nó vẫn khác. Cho nên tổng năng lượng mà các bạn ăn vào một ngày nó vẫn quan trọng hơn rất là nhiều. Không đồng ý không? Không đồng ý, trời này không. Anh hả? Anh cũng không đồng ý. Tại vì anh nói thì có những lần, có những tuần lễ, 2 tuần lễ anh thử anh không ăn khuya thì mọi người tôi vẫn mập, không có thay đổi cái gì hết trơn á. Và anh thấy chuyện rất là rõ là trong những người mà anh từng quen biết hay là bạn bè đi, sẽ có những người họ không ăn gì hết mà họ vẫn mập giống anh. Có những người họ ăn gọi là ăn thoải mái, ăn cái gì cũng được hết, họ không mập. Thì lại là do cái thể trạng của mình và cái cơ thể mình, cái hấp thu và tiêu hóa, chuyển hóa cái năng lượng đồ ăn mình vô như thế nào. Đúng rồi, chính xác. Đúng. Đây cũng là một con ăn đêm, một con thần ăn khuya. Dạ cũng đâu có mập đâu mọi người, có mập một chút xíu. Chưa hết, anh cũng đi tập quá trời đi đúng rồi. Vì vậy có cách để ăn uống mà vẫn không mập, thì lát nữa mình sẽ chia sẻ cho mọi người cái tips. Vậy thì Dustin cũng không đồng ý, cả ba chúng ta không đồng ý. Đây là lời kiểu như là biện hộ của những con nghiện ăn. Rồi, lời đồn thứ hai, ăn đi để có cái mà ói. Oh my god. Nghe quen đúng không? Quen, nghe hoài luôn. Nhưng mà đi uống đi bar là biết liền cái câu này. Có khi nào mọi người đã từng đi bước vào một cái chuyến phiêu lưu chuẩn bị biết là mình cần phải ăn để mà ói không? Có đồng ý cái này không? Nếu mà như vậy thì em nói thiệt là em không có chọn ăn để ói, tại vì em không muốn ói luôn mọi người. Không ai muốn mình ói hết. Đúng không? Đó là em không muốn ói nên thành ra em không cố gắng ăn để ói. Không phải là ăn để móc ói, mà là lỡ có ói thì có đồ ăn mà ói, chứ không ói ra mật. Vậy thì tại sao không uống có trách nhiệm hơn là hãy ngừng lại đúng lúc để chúng ta không phải ói? Đúng rồi. Như vậy thì cái cốt lõi của câu đó, ăn để có cái mà ói, thì cái cốt lõi là bạn ăn để có cái trong bao tử của các bạn thôi, đúng không? Để cho cái chuyện mình hấp thụ cái cồn qua cái đường ruột của mình nó nhẹ nhàng hơn, và cái đêm hôm sau mình thức dậy nó đỡ nặng nề, đỡ khốc liệt hơn. Đúng không? Đồng ý. Đồng ý, hoàn toàn đồng ý. Lỡ có ói thì có cái mà ăn. Dustin cũng đồng ý. Lỡ có ói còn có cái để ăn. Lỡ có ăn, lỡ có ói thì có cái để mà ói. Lỡ có ói thì có cái để mà ói. Thì đó là những cái lời bào chữa của cũng again những người thích ăn uống. Những người thích ăn uống. Rồi, ok. Vậy thì mỗi người có những cái ý kiến riêng, trải nghiệm riêng, nhưng mà chúng ta đều ủng hộ việc ăn sau khi uống. Ăn như thế nào thôi, đúng không? Tiếp theo chúng ta sẽ đến phần 2, đó là phần fact, những sự thật. Món thứ hai sẽ là món signature của cocktail của Stir, đó là món vào hạ.
Ở store thì concept của anh nó đơn giản lắm, tất cả những cái tên gọi sẽ đều là tên của signature đó, sẽ đều là tên Việt Nam hết. Dạ. Thì khi khách đọc tên, khách sẽ biết được cái vị cũng như là cái câu chuyện. Đi vào hạ thì các bạn khi mà bước vào mùa hè nóng nực đúng không? Cây nồng thì đây là một cái món nó như vậy. Nó sẽ hơi nóng nực, hơi cây nồng chút xíu với nhiều gia vị và cũng chút xíu hương hoa nữa. Và đây là ly của anh. Trong nó có vẻ mát đấy. Đó, cái trên là một cái bông hoa và cái lá đó là cái lá nguyệt quế phơi khô thì nó sẽ hơi spice chút xíu. Lá nguyệt quế phơi khô. Thì ở trong này bên cạnh rượu nền là Bullet bourbon thì cái vị mà các bạn thấy nó trái cây chút xíu đó là cái rượu mơ của Việt Nam mình. Rượu mơ ngâm của Việt Nam. Nó rất là mát. Đây là một ly nước nguy hiểm. Very dangerous. Yeah. Tại sao tôi gọi là nguy hiểm mọi người? Tại vì như này mà mọi người nhìn nó rất là mỏng manh đúng không mọi người? Màu nó rất là nhạt thôi, mọi người uống vô đi mọi người sẽ thấy được cái sự nguy hiểm trong từng ngụm uống. Những cái nhạt nhìn vậy thì nguy hiểm. Yeah, mắc cười lắm. Hôm nay á, khi mà mình hỏi ra là những cái đồ uống của ngày hôm nay sẽ là cái gì á, khi mà mình chưa biết cái công thức anh Leo pha như thế nào, nhưng mình vừa nhìn màu thôi em mới bảo á, với Trang mới bảo với anh Leo là ây chà, tập ngày hôm nay cũng nặng rồi nha. Dạ đây, dạ đây, màu này cũng nặng rồi nha. Mọi người có từng coi cái bộ phim The Godfather không? Dạ. Trong đó có một cái câu nói mà không phải của ông nhân vật chính, của ông nhân vật phụ thôi, anh quên rồi. Mà câu đó nó rất là liên quan đến cái cocktail, đó là don't trust the liquid that you can see through. Nghĩa là đừng có tin tưởng những cái chất lỏng mà các bạn có thể nhìn trong suốt, nhìn xuyên qua được. Thì cocktail cũng vậy đó. Rất triết lý. Càng trong suốt thì càng có nhiều cái ẩn dấu ở trong đó. Yeah. Ok, bây giờ tụi mình sẽ tới ngay cái phát đầu tiên, đó là sober meal, là một cái phần rất là quan trọng trong nightlife. Tại sao? Sober meal thì các bạn sẽ cứ hiểu rằng đó là cái bữa ăn cần thiết sau khi chúng ta đã uống một cái lượng rượu bia, Nước uống có cồn mà nó hơi vượt quá cái, hoặc là đã tới cái ngưỡng chịu đựng của các bạn rồi. Sober meal mình có tạm hiểu là những cái bữa ăn để cho ngày hôm sau chúng ta thức dậy. Cho ngày hôm sau luôn đúng không anh? Không nhất thiết là phải ngay lúc đó, nhưng mà có thể là cho đúng ngày rồi. hôm sau nữa. Có thể là khi chúng ta thức dậy sau cái buổi chúng ta uống rất nhiều. Thì sober như theo Dustin hiểu, sober meal, cái từ sober nghĩa là làm cho tỉnh. Đúng rồi, sober nghĩa là ăn. tỉnh táo, nghĩa là tỉnh táo nghĩa là tự chủ, nó sober. Ok, đầu tiên trước khi mà nói về sober meal á, thì em sẽ có một cái phần như thế này. Tại vì có rất là nhiều bạn nghĩ rằng cái việc đó, khi mà các bạn đi uống về xong rồi thì các bạn sẽ móc họng để các bạn ói. Dạ, tại vì các bạn nghĩ rằng là cái việc mà móc họng để các bạn ói ra nó sẽ giúp cho các bạn giảm sober hơn, kiểu là sẽ giảm bớt một phần cồn, đúng không? Dạ, đúng rồi, nhưng mà không có ai nhớ rằng một chuyện đó là cồn chỉ mất 10 phút thôi để ngấm vào, cho nên là trừ khi nào mà các bạn đi móc họng ngay lập tức sau khi các bạn sip, tức là sau khi bạn uống một ngụm bạn ra bạn móc họng liền á, thì nó mới có cơ hội thôi. Còn không á, nó một khi mà nó đã qua 10 phút rồi thì đừng cố gắng ói làm gì hết, mà hãy cố gắng chú tâm vào việc đó là ăn gì sau cái buổi đó thì nó sẽ ok hơn rất là nhiều. Mà các bạn ơi, cái việc móc họng ói là cái việc các bạn nên tránh nha. Tại vì chúng ta ăn thì đường thực quản, chúng ta ói ra cũng là đường thực quản đó. Mà cái đường thực quản á, cái cấu tạo cơ thể của mình á, là nó trôi vô thì dễ, đi ngược ra mới khó thì nó khó, và nó dễ khi các bạn ói, mình nói nôm na là khi các bạn ói ra ngoài á, nó dễ làm cay cái thực quản của mình từ bên trong. Nó chỉ có hại thôi. Mà gì chứ ai mà kêu uống rượu vô mà ói, lúc ói lại á, là cái cồn nó bay ngược lại lên trên, xong rồi còn dễ bị mệt mỏi hơn nữa. Và nó chua mọi người, nó càng khó chịu hơn rất là nhiều. Nó đã làm cho các bạn bị rát cái phần thực quản, đi về lâu về dài rất là xấu. Ở chỗ là sao nó sẽ không tốt cho các bạn, vì nó sẽ có những cái ảnh hưởng liên quan đến việc gọi là trào ngược dạ dày thực quản nếu như các bạn cứ làm liên tục như vậy trong một khoảng thời gian rất dài. Đúng rồi, với lại đi uống với lại crush mà vô móc ói thì cũng không có đẹp cho lắm. Tại vì rõ ràng là khi mình ói xong tự nhiên cái miệng mình có cái mùi đó. Dù có cố gắng như thế nào. Đôi lúc em chỉ ước á là giống như mấy bộ phim kiếm hiệp hồi xưa á mọi người, chỉ tay ra một cái chỉ cần một cái chỉ tay ra rồi bắn hết tất cả các cái nước uống của mình ra và mình sẽ sober trở lại. Nhưng mà điều đó nó sẽ không thể xảy ra, chính vì vậy sober meal rất là quan trọng. Anh ơi, với một người đã làm nightlife một khoảng thời gian rất là dài thì anh Leo, anh có những cái sober meal nào mà anh cảm thấy là nó rất là hiệu quả đối với anh hay không? Có, anh chỉ có 2 món thôi. Đó là đầu tiên là sẽ phở bò, nhưng mà anh sẽ không ăn bánh phở. Anh chỉ ăn cái nước lèo này, nước dùng đó, với lại một xíu bò tái. Và nếu mà
bạn mà fan của cái gì đó béo béo xíu thì thêm một cái hột gà nữa. Còn cái món thứ hai, nếu các bạn muốn no hơn chút xíu thì các bạn có thể thử ăn miếng gà có nước, và cái miếng, cái tinh bột trong cái miếng nó rất là thấp, nên các bạn đừng có sợ cái chuyện là quá nhiều tinh bột. Và em cũng nghe là ăn miếng nó đỡ hơn là ăn bún. Đúng rồi, miếng là từ đậu xanh. Miếng là cái phần noodle mà nó ít tinh bột nhất trong tất cả các loại noodle, bún mì của phở của Việt Nam mình. Nhưng mà mọi người cũng đừng quá lo, nếu như ví dụ như là trước khi mà cái ngày hôm đó, trước khi mọi người đi uống á, mà mọi người không có ăn quá nhiều, mọi người chỉ ăn vừa phải thôi, tổng lượng calorie của mọi người nó vẫn còn khoảng tầm 1000 calorie để mọi người ăn, thì mọi người có thể hoàn toàn dễ dàng ăn một cái tô phở mà bao gồm cả bánh phở nữa, không sao cả. Thật ra là sau khi mà mọi người uống xong á, ngày hôm sau rất là dễ bị dehydrate, tức là bị thiếu mất nước. chính xác. Thiếu nước vậy. Cho nên là thành ra những cái món nào mà nó có nhiều nước á thì nó làm cho các bạn có cảm giác dễ uống hơn, và nó sẽ giúp cho các bạn cấp nước trở lại. Chính xác. Và cái điều này á, nó dẫn đến là tại sao mà người Việt chúng ta mỗi khi mà tụi mình ăn uống xong, hoặc là ngày hôm sau của cái ngày uống xong, tụi mình rất là thích ăn những cái món súp. Nhưng có một cái fact, đó là khi cái ngày mà các bạn sau ngày uống á thì các bạn không nên ăn đồ ăn quá nhiều mỡ. Lý do hôm sau thức dậy đó. Chính xác. Tức là sau khi bạn uống xong thì các bạn không nên ăn quá nhiều mỡ. Trước khi bạn uống thì tụi mình đã từng recommend mọi người, đã từng gợi ý mọi người là trước khi uống thì nên ăn những cái đồ ăn có dầu mỡ, nhưng sau khi uống thì không nên, bởi vì nó sẽ dẫn đến một vấn đề là các bạn sẽ bị tiêu chảy. Cho nên là thành ra sẽ không ăn mỡ sau đó ha, mà hãy ăn những cái đồ ăn nào mà nó có cáp nhiều. Nó sẽ giúp cho tụi mình peak, tức nghĩa là sao đẩy cái lượng đường huyết hơn, và nó sẽ giúp cho mọi người vượt qua cái cơn hungover tốt hơn. Carb là tinh bột đúng không? Chính xác, carb là tinh bột. Ví dụ bánh phở này nọ. Yes. Vậy thì bây giờ mình tới cái fact thứ hai luôn nè, là những cái chất nào, hoặc là mình suy ra là cái dạng đồ ăn nào nó sẽ phù hợp để phục hồi, để giúp chúng ta phục hồi tốt hơn sau những bữa ăn, ở những bữa uống, những bữa uống, và những chất nào. Thứ nhất đó là mình luôn luôn có một cái lọ vitamin B6 và B12 trong nhà. Và đó, chính xác, và đó là cái mà mình luôn luôn uống sau mỗi lần mình đi chơi. Ngoài ra là vậy nè, chúng ta sẽ có một số những cái nhất định như là những cái đồ lên men. Giả sử như có một số bạn rất thích ăn canh kim chi, mà người để ý đây, người Hàn rất thích ăn canh kim chi sau cái ngày mà họ uống. Đó, hay là ví dụ như là những cái người mà thích trà kombucha á, thì họ sẽ luôn luôn uống kombucha sau mỗi bữa uống, sau mỗi bữa ngày đi uống. Ví dụ như là mình là fan kombucha là mình sẽ uống 3-4 chai này, mình nói thiệt luôn. Thực phẩm lên men. Dạ đúng rồi, những cái thực phẩm lên men mà nó sẽ giúp ích cho chúng ta rất nhiều. Ngoài ra là chúng ta sẽ chọn những cái nào mà có sodium ở trong đó. Có thể là uống, mọi người có biết cái chai nước của Nhật Bản đó ta? Pocari Sweat. Yes, Pocari Sweat. Nó sẽ đẩy lùi được cái vị nhạt nhẽo của nước, mà ngoài ra còn cung cấp cho tụi mình rất là nhiều khoáng chất và cái chất điện giải đó để bù nước rất nhanh. Chính xác. Yes. Bởi vì các bạn cái trong rượu và bia thì có cồn, mà các bạn biết rồi, thì cồn nó sẽ tan và nó sẽ hấp thụ nước một cách vô hạn. Nghĩa là một cách nôm na nó hấp thụ hết nước trong người các bạn. Vậy thì từ những cái chất đó thì mình liên kết nó với những cái món nào? Rất đơn giản luôn nha, sinh tố rau. Sinh tố rau. Chính xác. Rồi bạn. Ôi, hiện tại bây giờ không những là ngoài cái việc các bạn tự làm thì cũng đã có rất là nhiều những cái chỗ sinh tố healthy nha. Sinh tố lành mạnh á. Thì mai mốt là nếu mà tôi hẹn crush đi uống xong mà tôi muốn nấn ná thêm thì tôi nói là em muốn uống sinh tố rau không, về nhà anh xay cho em. Oh my goodness. Hay quá trời. Chứ không có đi ăn gì nữa hết á. Chính xác. Mà có một cái nữa nha, rất buồn cười mà rất dễ tìm, nước dừa. Nước dừa sau đó chất điện giải. Chính xác. Ngoài ra thì nó sẽ có một cái hiện tại bây giờ thì nó không phải là điều các bạn phải làm mỗi khi mà các bạn uống xong, mà nó sẽ giúp ích cho mọi người rất là nhiều, đó chính là honey, mật ong. Bởi vì cái việc á, ngoài đừng nghĩ là múc một muỗng honey nha, không phải, mà khi mà các bạn về nhà thì trước khi các bạn đi ngủ, các bạn nên uống một cái bình nước khoảng từ 500 tới 750 ml nước ấm pha với mật ong và gừng, thì nó sẽ giúp ích cho chúng ta rất là nhiều. Tại vì trong quá trình mà chúng ta ngủ á, các bạn bị dehydrate, các bạn bị mất nước,
Thì cái việc các bạn uống ngay từ đầu như vậy và sau đó để hẳn một ly kế bên, trong khoảng thời gian lỡ có thức dậy vì dehydration là bị mất nước thì các bạn có thể uống thêm được luôn, thì nó sẽ giúp ích cho mọi người cực kỳ nhiều, tránh xa luôn rất là nhiều những cái vấn đề về tiêu chảy và bị mất nước luôn. Hay quá. Giá như có ai để cái bình ở đầu giường của tôi để đi về tôi có uống liền, chứ lúc mà tôi đi uống rồi tôi không có nhớ để pha một cái bình để đầu giường đâu. Cái thính này nặng quá mọi người. Dạ. Ok, nhìn qua cái ly tiếp theo để mình vô tips được không ạ? Dạ được ạ. Và bây giờ tụi mình sẽ đến ngay với phần tips. Rõ ràng hơn trong việc là tụi mình sẽ ăn cái gì mà nó bớt luôn á. Ok không? Có rất là nhiều cái kinh nghiệm bỏ túi. Đúng xác. Từ những con thần dân đi bar. Nhưng mà đầu tiên nè, thơm quá nè. Nói liền đến này là gì nè? Ok, món này tên dễ thương lắm, chuối xông khói. Trời ơi, chuối. Khi uống vô thì các bạn sẽ nghe mùi chuối và ăn mùi nó hơi cháy chút xíu. Đây là trái chuối bị cháy. Trái chuối bị cháy. Không, trái chuối hồng khói. Xông khói. Ngon quá. Đúng là chuối cháy đúng không? Ngon quá anh ơi. Rất là dễ thương luôn á, chưa bao giờ nghe cái vị chuối trong một ly cocktail. Có một chỗ em uống có một cái ly vị chuối rồi. Đây là ly thứ 2. Ui, cái này là cái ly nịnh lưỡi nè. Đúng, nịnh lưỡi đó. Nãy giờ trong tất cả các 3 ly là ly này là ly nịnh lưỡi nhất. Mấy cái đứa nịnh lưỡi không có nghĩa là nó không nhiều cồn. Nó không nguy hiểm. Không có nghĩa là nó không nguy hiểm. Em bảo trọng nha Trang. Rồi, đến phần tips. Rất là nhiều người chắc chắn, ở trong đó có cả Dustin, mình cũng muốn coi một cái chương trình như là Cởi Mở Happy Hour sẽ chia sẻ những cái kinh nghiệm bỏ túi, những kinh nghiệm thực tiễn, những kinh nghiệm đời thường. Thế Trang, em có những kinh nghiệm, những cái tips gì chia sẻ cho mọi người trong việc ăn sau khi uống? Cái này là không hề có kế hoạch trước nha mọi người, là em cũng không tin, tức là không ngờ là anh đã lại chọn chuối cho cái ly cuối cùng này. Tại vì thật ra chuối cũng là một trong những cái thực phẩm mà các bạn nên ăn sau cái ngày các bạn đi uống. Anh có thể hỏi là chuối nào không Trang? Dạ chuối nào cũng được mọi Chuối người. nào cũng được, ok. Nhưng mà nó phải là in a mean way là đúng là chuối nha mọi người, đúng là chuối thiệt nha. Thì chuối là một trong những cái một trong loại những cái dạng đồ ăn mà các bạn nên ăn, và các bạn có thể mix như thế này. Chuối, bơ, trái bơ á. Trái bơ. Chính xác. Và rau spinach và có thể thêm một chút xíu mật ong. Đó là một trong những cái thứ mà các bạn nên uống ngay cái lúc mà các bạn thức dậy. Thì không những là có nước để mình dehydrate, tức nghĩa là để cho mình đỡ bị mất nước, mà ngoài ra là để cho mình có thể có thêm những cái sodium khác nữa, thì nó rất là đáng để các bạn thử. Và cái vị nó không có ghê. Còn nếu như các bạn chỉ xay spinach với những cái khác thôi thì nó hơi ghê. Cái này là với mình là một người mặc dù là gọi là ăn sạch luôn á, mà mình còn kiểu hơi khó nuốt á. Đó. Cái món đó cũng rất là dễ làm, dễ thực hiện, dễ uống, dễ nuốt. Chính xác. Còn bây giờ ví dụ như là không chịu nổi spinach luôn, các bạn chỉ có thể uống được chuối và bơ, trái bơ thì vẫn rất là tốt, không có vấn đề gì cả. Anh hả? Anh thì có hai món sau đêm thức dậy á. Một là cái mình đi mua, còn một là cái mình tự làm. Cái đi mua thì anh sẽ đi ra cái đầu ngõ, anh mua một tô phở. Không bánh là tốt nhất. Hoặc là một chút xíu cũng được, không sao. Còn cái thứ hai á, các bạn ơi, nếu mà các bạn muốn tạo ấn tượng với cái người các bạn thương hay là người các bạn trust á, thì sáng ngày hôm sau mình đi nấu cho người ta một cái nồi canh salad son. Tại vì các bạn biết rồi, nấu canh salad son mà để mà rửa sạch salad son rất là khó, rất là cực. Nhưng mà cái vị canh salad son và cái chất xơ, cái nước canh nó sẽ giúp cho chúng ta khỏe lại rất là nhanh. Nhớ là thêm một chút thịt bằm nha mọi người, nó sẽ ngon ngất luôn ý. Đó là hai món mà khi anh thức dậy sau khi anh uống là anh nghĩ tới liền. Ok. Còn Dustin thì cái khía cạnh của Dustin thì giờ dù gì cũng đã đi uống, là cũng biết là hôm đó mình thả ga rồi. Thì đã thả ga uống thì thôi phải ăn bù. Một khi đã ăn, đã uống thì
phải tập workout đền bù những ngày sau. Những ngày sau nha. Những ngày sau khi mà bạn đã hoàn toàn tỉnh táo. Chính xác. Thì luôn nhớ cái chuyện đi tập lúc nào nó cũng phải là một cái hoạt động thường xuyên, thói quen rồi. Nhưng đừng bỏ. Cố gắng tập đều đặn hơn. Nếu mà bạn đã biết cái tuần này bạn sẽ đi uống và có ăn sau khi uống rồi, tuần sau mình ngưng một tuần. Đó, cái tips của Dustin là vậy, để không có liên tục. Nói chung là mình phải sắp xếp một cách thông minh một tí. Tức nghĩa là không có nhất thiết là bạn phải đi tập một tuần 7 ngày, tại vì cái đó thì vẫn rất là phản khoa học. Nhưng mà giá 3 ngày và mình sẽ chè những cái ngày mình đi uống trong những cái khoảng vừa phải. Nhưng vì anh Dustin nói cái này thì Trang cũng sẽ recommend cho mọi người luôn là làm ơn làm phước, đừng có đi tập nặng sau cái ngày mình vừa uống rất nhiều. Tại vì cái đó nó không có lợi đâu, nó rất là có hại. Và ngoài ra thì có rất là nhiều bạn muốn được uống cà phê ngay cái lúc mà vừa uống xong á, khi mà các bạn vừa uống xong luôn nha, thì các bạn không nên uống cà phê ngay sau đó, tại vì nó sẽ rất là dễ làm cho các bạn pass out, tức là các bạn sẽ bị vô thức luôn á, không có nhớ được gì luôn. Còn nếu như mà các bạn muốn uống cà phê á, thì ít nhất là phải đợi sau 12 tiếng. Và hãy uống một cái lượng vừa phải thôi, đừng có uống nhiều quá. Bởi vì những cái người nào mà càng nhạy cảm với lại caffeine đó, thì nó sẽ dễ làm cho các bạn kiểu giống như là bị paranoid á, kiểu giống mình cứ bị nghĩ quẩn á. Cho nên thành ra là caffeine nên có một cái sự chọn lọc sau cái ngày mà mình uống. Đẹp nhất ngoài việc ăn ra thì nên có việc ngủ. Cái này mà mặc dù nó không liên quan đến việc ăn. Ngủ không? Ngủ thiệt chứ phải ngủ ngủ thiệt. Và như là hồi nãy ở cái phần số 2 em đã nhắc rồi á, thì thay vì các bạn uống nước lọc thì rất là khó uống, hãy uống nước lọc cùng với lại mật ong và gừng. Nó sẽ giúp ích cho mọi người rất là nhiều và giúp cho mọi người vượt qua được cái buổi hungover hoặc là cái buổi sau khi chúng ta uống. Anh còn gì không? Anh thì ngoại trừ 2 cái món ăn là canh là xả son với lại phở, thì anh thường hay để sẵn trong tủ lạnh là những cái chai mà nước điện giải á. Còn Dustin thì có một cái tip nhỏ nữa, đó là nếu bạn biết hôm đó bạn sẽ thả ga, đi uống thả ga và sẽ ăn, phải nạp năng lượng lại sau bữa uống, thì cái đêm đó ráng mà nhảy cho hết mình, hoạt động cơ thể một cách kiểu nhiều hơn, nhảy nhót nhiều hơn, đứng lên đi lại nhiều hơn thay vì ngồi một chỗ vừa uống á. Đó là một cái cách để mà mình tiêu hao năng lượng rồi sau đó mình nạp lại năng lượng, thì nó đền bù được. Và các bạn sẽ cảm thấy đỡ sợ hơn rất là nhiều, đúng không ạ? Có thêm một cái như thế này là một cái tips mà cũng là một cái sự thật luôn. Nếu như mà các bạn là một người đang ở trong một cái giai đoạn giảm cân, hoặc là đang một cái giai đoạn mà kiểu, hay là các bạn là một người rất là quan tâm đến cân nặng, đừng cảm thấy quá lo lắng trong vòng 1 tới 3 ngày sau khi bạn đi uống và bạn leo lên cân bị tăng cân. Bởi vì lúc đó cơ thể của bạn nó đang bị sao? Khi mà nó mất nước á, thì các cái tế bào nó sẽ kêu là nước đâu và thế là nó sẽ tiếp nạp nhiều nước hơn. Và có rất là nhiều bạn sẽ bị rơi vào trường hợp đó là từ mất nước sang trữ nước, và điều này sẽ làm cho các bạn bị tăng cân, làm cho các bạn cảm thấy rất là lo lắng và nghĩ rằng là các bạn bị tăng cân. Không có, hãy nhớ rằng tất cả mọi thứ quay ngược về vấn đề chuyển hóa là một. Cái số 2 là lượng dư thừa calorie vào mỗi ngày khiến cho các bạn bị tăng cân. Và nhớ rằng là việc dư calorie nó phải dư rất là dư luôn á mọi người, phải dư, không phải dư thường đâu, dư rất là dư luôn mới khiến cho các bạn tăng cân. Đừng cảm thấy quá lo lắng với chuyện đó. Nhưng mà để cho chúng ta có cái cảm giác thoải mái hơn, không có gì bằng việc là hãy có thật nhiều hơn nữa những cái kiến thức để biết được rằng là các bạn sẽ tăng cân như thế nào. Khi các bạn uống, các bạn nên uống ra sao để không dẫn đến những cái chuyện không hay xảy ra. Chính xác rồi. Bây giờ chúng ta sẽ kết thúc bằng cô giáo. Chúng ta sẽ kết thúc mọi người bằng một key takeaway. Yes. Được không? Key takeaway của một người đã từng rất là sợ mập nhiều năm cho đến bây giờ mình vẫn rất là sợ mập, thì như thế này, ăn một ngày và uống một ngày không làm cho bạn bị mập, không làm cho bạn bị tăng cân. Hãy có kiến thức hơn, tìm hiểu về cái cách mà cơ thể của chúng ta sống còn như thế nào và cơ thể của chúng ta tăng cân như thế nào để mình biết và cân bằng mọi thứ. Cái key takeaway của anh đó thì nó hơi, có nghĩa là các bạn nếu mà không muốn bị hangover thì đêm hôm trước các bạn đừng uống nhiều. Vậy thì dẫn đến key takeaway của Dustin là có vay thì có trả. Đấy. Mình biết là mình đã đi lố giới hạn của mình đã thả hơi lố cái ga của mình rồi, ăn hay uống cũng vậy, thì hôm sau mình phải bù, hoặc là những ngày sau mình phải bù đắp bằng cách tập luyện, ăn uống clean hơn, ăn sạch hơn. Một tuần
uống một tuần nghỉ để mình giãn nó ra, để mình trẻ lâu hơn mọi người, ok, và mình vui lâu hơn. Đó là cởi mở happy hour. Yes. Thôi trời ơi, cho tôi đàm thêm một câu đó tôi thích quá luôn á. Kiểu giống như là có rất là nhiều người against cái chuyện là chúng ta phải sống rất sạch. Thì tại sao chúng ta không sống cân bằng? Đúng, Chúng ta vui được. Đúng rồi, chúng ta vui được và chúng ta sạch được. 1 + 1 = 0. Cho nên là hãy thật vui và hãy cùng cởi mở happy hour. Chúng ta cùng đi qua những cái trải nghiệm và những cái kiến thức để chúng ta có thể ngày càng đỉnh cao hơn trong việc đi uống nhưng vẫn bảo vệ sức khỏe mọi người nha. And then bye bye mọi người và gặp mọi người vào tập tiếp theo. Bye bye. Bây giờ là 6 giờ sáng rồi, mình về ngủ đây. Chương trình mình ăn trước đúng không?